Anh em có nghe mình nói không? Có 50 lượng thôi, ngay xe phun nam anh em vô, anh em chặn ngay chỗ lưới chạy của nó, anh em chết, anh em hồi sinh chiến kỳ 15 phút. Anh em biết 15 phút là nó quý báu như thế nào không? 15 phút ngay chỗ lưới chạy, lên cái chỗ mà hướng nó đi ra, lên chỗ mà bé tay trắng, lên chỗ thành Tây. Ok. Còn nếu anh em nào mà không nghe thì mình chấp nhận, thì thôi mình thua vẫn được, không sao. Nhưng mà anh em cứ dòm 2-1 chứ không phải là 1-1. Không, cái đây là mình nói thiệt, mình nói thiệt, anh em cứ dòm đi, không có cái màu hồng nào mà trên bộ hết, chỉ có màu xanh thôi. Anh em dòm, mình nói lém làm con chó, anh em dòm mình nói lém làm mình thua không có đáng, nhưng mà mình phải lấy lại cái gì của mình. Ủa thẻ thằng Tần ra 1-1, thẻ thằng Đường ra 1-1, mình chắc tất cả các nước 1-1, mình chơi tóc, nhưng mà đây là 2-1. Ok chưa? Mình xuống mic. Còn cái gì anh em hiểu thì hiểu, không hiểu thì thôi. Hỏi tay rồi xin ông hết Lễ ơi. Dạ anh ơi, mở mic lên nha anh ơi, cho rồi mở mic lên, sắp mở mic lên luôn, thằng Dịch đâu? Ai chuyển lại chế độ chủ phòng rồi á. Bên sở đâu hết rồi, không có ai luôn á, má nước mình không à. Thì xem có rùm kìa. Cái rùm từ lúc nãy là 190 mấy người. Nhìn đi nhìn lại tao nói là còn 150 mấy người. Để tao nói cho nghe. Nếu mà chơi thiệt tình á, tao có thiệt 10 phút nữa là con đại tướng quân nó chết. Chứ không phải là chuyện dễ dàng đâu. Mình giúp thì mình nên giúp hết sức. Bên kinh sở, bên kinh Hán không có nước sở anh ơi. Tao nói thiệt, tao chết, tao hồi sinh tại chỗ bên sở. Nhưng mà không phải là gọi hồi sinh, nhưng mà mình có cái đầu của mình. Mình cắm cơ ngồi thành, mình cắm xét cái bờ tường thành Tây, hoặc là mình cắm ở dưới anh em xe phu. Mình cắm mỗi cái để là gọi là anh em, mình chơi cho nó đàng hoàng. Cái đây là tao nói thiệt. Đây là không phải là say mà rồi nói vậy, nhưng mà cái đây là nói thiệt. Phương Thành luôn. Anh ơi. Đánh cho Sam chặn nhiều nó tiếp. Chỗ chấm chiến trình mình rồi đấy. Còn thua hai tháng là chuyện bình thường. Phải lên chỉ đạo không có thua đâu. 36 phút nó chết thằng đại tướng quân. Em chết liên tục mà ai chết để về. Lên chỉ đạo đây. Và triệu tập liên minh cái làm sao được rồi, anh em đẩy lên nào, anh em đẩy đến ngã ba nào. Đẩy đến ngã ba nào. Không thì các bạn cứ mặc kệ đi, sợ cái chứ không các bạn cứ mặc kệ đi. Ok, bây giờ các bạn 100% anh em chạy qua hết. Anh vẫn đang đánh rồi bên tây nhưng mà không cần việc. đừng có chạy qua bên đông nữa. Ở bên đông làm gì nó dồn xuống hầm kìa. Rồi tập trung sang Vương Thành nhá, chưa ai vào trong bộ nhá, tập trung sang Vương Thành đi. Chú tư con xin lần bỏ luôn đi, vào luôn đi anh ơi. Tập trung sang Vương Thành, dọn hết cái sang Vương Thành đã nào. Rồi. Đánh cái như ý hồng tượng của nó chơi. Rồi tất cả anh em mình dồn hết sang bên đông nào. Dồn hết sang điểm màu sinh đông nhá. Sao không nhặt được quốc chiến trương nhỉ? em có đánh cho em nhặt được thì em kể
Chờ một tí nhá, mình sang kênh Quốc Chiến Sở nhá, à Quốc Chiến Hán nhá. Anh Tùng anh sang bên Quốc Chiến Hán đi. Nó gọi anh thì lấy giờ bên đấy á. Ồ sang bên đông đi, sang Đẩy lên đi, đừng đứng một chỗ đánh nữa. đẩy luôn qua bên khu hội Sơn Đông này. Giờ Sang thành Đông, phải đẩy sang thành Đông. thôi không có chịu kiểu đó nữa, hư quá. Con khóc ở đâu, ở nhà nào đấy? Hư quá. Ngồi lại đi, nó thành Ok, mọi người nghe mình nói không các bạn? Mình là Thiên Phong nước Sở các bạn nhá. Anh em Sở hiện tại vẫn đang giúp anh em Hán rất là nhiệt tình các bạn ơi, các bạn đừng nói là Sở không giúp nhá. Bọn mình đang chặn ngã ba rất là nhiệt tình đấy. Chứ không phải là ấy đâu, hiện tại có khoảng anh em Sở tầm này giờ muộn rồi cũng không có nhiều người. Nhưng mà có nhiều giúp nhiều, có ít, bọn mình không phải là anh em mình bỏ liên minh đâu, đừng nghĩ thế. Anh em Sở vẫn đang chặn ngã ba. Và đương nhiên trong cái sức của anh em mình sẽ cố gắng. Thế còn mình triệu tập anh em Sở về kênh Quốc, thứ nhất là để chỉ đạo anh em cho nó dễ. Cái thứ hai nữa là anh em Hán các bạn đánh đại tướng quân được, còn bọn mình thì không đánh được, cho nên là đi theo Hán vào đại tướng quân thì cũng không giải quyết gì. Thay vì đó mình chặn ở ngã ba thôi. Đấy, các bạn thông cảm nhá. Thì mình không phải là mình bảo mình tách rời anh em thì mình triệu tập anh em vào kênh Quốc Chiến đâu. Chỉ là để chỉ đạo anh em cho nó dễ hơn thôi. Ok. Và mình xin phép mình xuống mic mình về kênh Quốc Chiến, mình tiếp tục anh em mình tiếp. Ok. Anh em hồi sinh hết thành Đông đãi lên là để tướng quân đi cái đường hẻm, không đi ra giữa, đi đường hẻm không đi ra giữa nè. Đừng có đánh lịch lãi nha, đừng có đánh lịch lãi, anh em lên ngay chỗ để tướng quân rồi đánh nhau. Đây là buồn mic vậy luôn đó là vậy. Mình hỏi bạn gì, mấy bạn có muốn chơi hết mình ngày hôm nay không? Bây giờ mình thắng thua không quan trọng. Ok. Thì mấy bạn chỉ cần mấy bạn chơi hết mình đêm nay thôi. Ok, mấy bạn muốn chơi nó thì bạn bấm phím 1 lên kênh Quốc cho mình. Giờ mình không cần quan trọng việc thắng thua hay nữa. Ok, mình chỉ cần các bạn nghe theo lời của mình. Một lần cuối thôi. Mình chỉ cần các bạn nghe theo lời của mình thôi. Mình để trở lại về không biết có lợi hại hơn xưa hay không thôi. Chơi đi các bạn. Ok, anh em nào chết hồi sinh mặt đẹo hết cho mình nào. Không hồi sinh tại chỗ nữa nào. Lên hết mặt đẹo cho mình nha các bạn. Cứ tiếp tục bình tĩnh. Cứ tiếp tục bình tĩnh. Không cần quan trọng việc thắng thua. Anh em mình đi chung với nhau 100%. Không đi lẻ. 100% hồi sinh mặt đẹo và quay hết thành đông cho mình nào. Ok. Không cần quan trọng việc thắng thua nữa. Anh em hãy đánh hết mình ngày hôm nay nào. Ok, biết đâu bất ngờ. Lên hết điểm hồi sinh ở đây 100% lên hết điểm hồi sinh thành đông nào. Không đi ra lại tướng quân nữa. Ok. Lên hết điểm hồi sinh thành đông là lấy lại cái điểm hồi sinh cho mình. 100% đi chung hết cho mình, không ai đi lẻ nữa. Ok, chết chùm nào anh em ơi. Lẹ chết chùm chứ đừng chết lẻ tẻ. Lấy lại cái điểm hồi sinh thành đông cho mình.